Từ xưa đến nay, việc mất bút viết đã trở thành nỗi ám ảnh của nhiều người. Kể từ khi đi học cho tới khi đi làm, chỉ cần bạn sơ hở là bạn có thể bị mất bút. Thậm chí khi bạn không sơ hở bạn cũng mất bút. Vì vậy trong video này mình xin giới thiệu cách làm một ổ khóa dành cho cây bút của bạn. Đầu tiên chuẩn bị một cây bút. Sau đó các bạn lấy phần ruột bút ra để khỏi dính mực và để bảo vệ cho đầu của bút. Tiếp theo chuẩn bị một mảnh bìa cứng, cắt thành các sợi khoảng 4mm. Cắt khoảng 10 sợi. Chuẩn bị một mẩu giấy khoảng 3 đến 4cm dán xung quanh cây viết. Sử dụng keo dán sắt, cẩn thận coi chừng dính tay. Sau khi dán xong, trên mảnh giấy phải có một rãnh để một sợi giấy lúc nãy chúng ta vừa cắt có thể trượt lên và trượt xuống. Tiếp theo dùng một sợi giấy đã cắt quấn thành vòng xung quanh cây viết. Dùng keo dán sắt để cố định. Sau khi dán xong, tiếp tục tạo rãnh như lúc nãy để một mẩu giấy có thể xuyên qua. Tiếp theo là làm vòng số. Dùng một mẩu giấy tương tự quấn thành một vòng xung quanh cây viết. Lần này chúng ta không dán chết mà chúng ta làm cho cái vòng có thể quay xung quanh cây viết. Sau đó lấy vòng giấy ra và gia công bằng keo dán sắt để cho vòng trở nên cứng và chắc. Đặt vòng vào trong cây viết và tiếp tục tạo rãnh để một sợi giấy có thể xuyên qua. Tương tự như vậy, chúng ta làm được 3 vòng số. Các bạn có thể làm nhiều vòng số hơn nếu muốn có nhiều số. Sau khi đã xác định được số lượng vòng số cần làm thì các bạn cần chốt bằng một cái vòng cuối cùng. Vòng này sẽ giữ cố định cho các vòng số còn lại. Tiếp theo là phần khóa trên nắp viết. Dùng một sợi giấy quấn xung quanh nắp viết thành một vòng. Trong quá trình quấn, xỏ một sợi giấy khác. Sợi giấy này sẽ là mắc cài với phần thân viết. Gia công bằng keo dán sắt. Đối với các vòng số, các bạn quấn giấy xung quanh để che lại rãnh và ghi các số lên trên. Tương tự như vậy, các bạn đã tạo được 3 vòng số. Bây giờ là bước ghi số. Ở phần mà que giấy đi xuyên qua được, các bạn cần cố định. Phần này là phần mẫu khóa nên các bạn phải đánh dấu 3 con số lên đây. Ở đây có thể lựa chọn bất kỳ những con số mà bạn muốn. Lưu ý con số này là con số bí mật chỉ mình bạn biết để mở ổ khóa này. Ở đây mình ví dụ là số 151. Sau đó từ 3 con số này các bạn ghi tiếp các số khác cho các vòng số.
gia công bằng cây dán sắt. Sau khi hoàn thành các vòng số, gắn lại vào cây viết và cố định bằng phần chốt lúc nãy chúng ta đã làm. Lưu ý, trước khi cố định phần cuối, các bạn cần đảm bảo rằng các vòng số này xoay được. Bây giờ, đưa que giấy nối phần nắp viết và phần thân viết vào các rãnh. Sau đó, xoay các vòng số để giữ nắp viết lại. Phải xoay đúng con số bí mật lúc nãy thì cây viết nó mở ra được. Tại vì lúc này ba cái rãnh chúng ta khắc thẳng hàng với nhau. Bây giờ bạn đã có một cái ổ khóa dành riêng cho cái bút của mình. Phải xoay đúng số trên ổ khóa thì cái bút mới mở ra được. Thật ra ổ khóa dành cho cái bút này như là một món quà sinh nhật các bạn có thể làm. Dãy số bí mật có thể là ngày sinh nhật hoặc là một ngày gì đặc biệt để tặng bạn bè. Chứ còn về tính bảo mật hoặc là đảm bảo an toàn cho cây bút thì mình nghĩ là có khi mất cả bút lẫn khóa.